Chào mừng các bạn cùng đến với thành phố Đà Nẵng, một thành phố đáng sống và một thành phố biển tuyệt đẹp của miền Trung Việt Nam của chúng ta. Bây giờ là cái thời điểm mà diễn ra lễ hội pháo hoa. Cách đây 3 năm chúng ta cũng đã từng chứng kiến, nhưng mà trong thời gian vừa qua thì đã diễn ra dịch bệnh. Đáng tiếc là chúng ta không nhìn được những hình ảnh pháo hoa lung linh. Năm 2023, Đà Nẵng đã quay trở lại và chúng ta sẽ nhìn thấy những hình ảnh đó. Xin mời các bạn đồng hành cùng Tung Tăng TV. Ở đây chúng ta đã thấy một cái không khí nó rất là đông vui và thực sự là mọi người đang còn chờ đón cái thời điểm mà pháo hoa sẽ bùng lên. Và thời gian diễn ra pháo hoa đó là từ ngày mùng 2 tháng 6 đến ngày mùng 8 tháng 7 năm 2023. Hôm nay ngày đầu tiên sẽ là diễn ra trận đấu giữa Việt Nam của chúng ta và Phần Lan được kỳ vô địch. Không chỉ người dân của thành phố biển Đà Nẵng xinh đẹp này mong chờ cái lễ hội pháo hoa này, mà bao gồm tất cả những người khách du lịch hay là những người ở lân cận đây. Và tất nhiên có những vị khách quốc tế sẽ tham gia và nhìn ngắm những hình ảnh tuyệt đẹp của lễ hội pháo hoa. Với mức giá vé từ 800.000 đến 3 triệu đồng thì chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn cho mình một vị trí để xem pháo hoa. Tất nhiên thì tùy theo cái mức giá chúng ta có thể chọn được vị trí đẹp và tất nhiên phải đặt trước. Rồi, đây là không khí bên cầu sông Hàn mà chúng ta sẽ thấy hầu như mọi người tập trung ở đây rất là nhiều. Đó. Và vị trí này được gọi là vị trí khá là an toàn bởi vì cách khán đài khá là xa. Nếu như có vấn đề gì gió mà đổi hướng thì hầu như mọi người sẽ tránh được rất là nhiều điều. Đây là cầu quay sông Hàn nha. Còn phía bên này chúng ta sẽ nhìn thấy những cây cầu rất là nổi tiếng của thành phố biển Đà Nẵng. Hầu như mọi người tập trung rất là đông ở hai bên bờ sông Hàn. Bạn của em trên trời rớt xuống. Trên trời rớt xuống à? Thế là trời ở đâu chỉ anh với? Đây. Không, trên trời rớt xuống thật. Thật á? Tự nhiên tự dân đi lên kiểu đó trên trời rớt xuống. À thế à? Tức là mình từ đâu đến đây để xem pháo hoa em? Chắc là ở Huế hả? Dạ, ở Đà Nẵng anh ạ. Ở Đà Nẵng à? Thế ngay rộng như ở rất là gần ở đây mà. Dạ, đúng là rộng ở Huế. Nhưng mà đang ở Đà Nẵng. Đang ở Đà Nẵng. Đấy thì mọi năm 3 năm trước em có đi xem pháo hoa không? Dạ, có. Có. Nhưng mà sau 3 năm mà bị dịch bệnh cũng như là bị lũ lụt mà không có diễn ra được cái pháo hoa thì các em cảm giác thế nào? Thật ra thì cũng quen. Lúc đầu thì nó cũng khá là buồn. Nhưng mà nó cũng quen dần bởi cái việc mình tất nhiên bởi cái việc là có dịch bệnh thì không thể diễn ra được ấy. Thì bây giờ nó quay trở lại thì cảm giác háo hức hơn. Háo hức hơn. Rất là cảm ơn em chia sẻ đã sẵn sàng bỏ tiền ra 2 triệu đồng để có thể mua một cái vé để xem pháo hoa. Nhà rất là có điều kiện đúng không? Dạ, vâng. Cảm ơn em nhé. Yeah. Bà bán gì đây bà? Áo mưa. Bà bán áo mưa mà pháo hoa sao lại bán áo mưa? Họ trải họ ngồi. À, người ta trải người ta ngồi ạ. Thì cái này là bao nhiêu tiền bà? 10.000 bình thường thôi. 10.000 nè. Trải mưa Bà... 10.000 bình thường 10.000. Bà là người ở Đà Nẵng hay là ở nơi khác đến ạ? Ở Huế mà ở đây lâu rồi. À, bà ở đây lâu rồi. Ở nơi trường ABC. À dạ. Thì so với 3 năm trước thì bà có ra bán áo mưa không? Có. Vẫn có. Thế bà nghĩ thế nào nếu như trong 3 năm vừa rồi mà lại không diễn ra pháo hoa thì bà có buồn không ạ? Buồn chứ. Buồn đấy. Buồn chứ. Pháo hoa mình mua bán được chứ, mình bán được. Có pháo hoa mình có pháo hoa mới bán được áo mưa. Đấy, có những điều mà thực sự là rất là bất ngờ. Đấy, rất là bất ngờ. Con muốn mua áo mưa nhưng mà con sẽ không dùng để mà ngồi mà con sẽ đợi lúc mà lỡ mà xuôi hướng gió rồi. Mà đấy đúng rồi, xuôi hướng gió mà gió về phía mình cái là thôi xong luôn đấy, đỡ không kịp. Đấy, những người kinh nghiệm đi xem rồng phun nước với là đi xem pháo hoa là phải có kinh nghiệm một chút đó. Và nhỉ,
Cháu chào bà nhá. Bà đi xem pháo hoa. Dạ. Bà bị đau chân hay là do mình lớn tuổi nên là mình phải dùng nạng đấy ạ? Bà bị tê liệt. Nhà bà ở gần đây không? Thế thì thôi cháu biếu bà ít tiền ha. Dạ. Con ở đây con giúp cho con ở đây thì con cũng đi xem pháo hoa thôi. Con cũng không có. Rồi. Bà xin cảm ơn mấy con mấy. Nhưng mà bà bị bệnh nào lâu chưa? 10 năm. Bà năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 80. Dạ. Này. À, răng không còn nữa. Còn nếu thôi. Chúc bà khỏe nha. Chúc mấy con mạnh khỏe. Dạ. Lúc nào cũng làm ăn cố gắng lên. Dạ. Vươn lên đừng có thụt xuống. Dạ, phải vươn lên, không được thụt xuống. Đó, ok. Bây giờ chúng ta sẽ đi từ phía ngoài đường và vào phía bên trong để xem cái không khí nó như thế nào. Đây. Vì mình là tác nghiệp cho nên sẽ có thẻ, còn lại mọi người đi vào đây thì sẽ phải sử dụng vé. Rồi, đi vào thôi. Rồi, xin chào. Rồi. Chúng ta đang đi vào nơi khán đài chính. Đây. Và là nơi diễn ra chương trình các bạn ạ. Đà Nẵng được vinh danh với giải thưởng là điểm đến sự kiện và du lịch, điểm đến sự kiện và lễ hội hàng đầu châu Á. Đây là vị trí mà chúng ta có thể quan sát và ngắm được pháo hoa đẹp nhất. Đó. Và nơi này chắc chắn là sẽ dành cho anh em phóng viên và báo chí. Còn phía trên khán đài thì khán giả có thể quan sát ở trên màn hình hoặc là quan sát trực tiếp pháo hoa luôn. Hôm nay thì theo như mình nghĩ là hướng gió nó sẽ ra hướng sông Hàn, nên là chúng ta ngồi khán đài này rất là tuyệt vời và phù hợp. Competition of DIFF 2023, presented by Đà Nẵng Việt Nam Fireworks Team. Let's count down together. Good job, Đà Nẵng. It's time to light up the sky. Are you ready for Team Vietnam? Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
And now let's count down and cheer for the fireworks displays from the Finnish team. Are you ready for Yo-Ho Power from Finland? Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
let me go by your side. I wanna stay in your sunlight. I wanna wake up with you by my side. Without you there is no tomorrow. We could be in for the best ride. Want this to last for the rest of our lives. Without you there is no tomorrow. Sometimes I wonder where you came from. You are special, yeah, you're special. Everything about you is so beautiful. I am all yours if you let me stay. You're the one who gives my life color. There is no another. With your hand in mine, let me go by your side. Let me go by your side. I wanna stay in your sunlight. I wanna wake up with you by my side. Without you there is no tomorrow. We could be in for the best ride. Want this to last for the rest of our lives. Without you there is no tomorrow.